Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với All Star Sport, kênh cập nhật nhanh nhất, nóng nhất những tin tức bóng đá trong nước và quốc tế. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào cùng chúng tôi. Và bây giờ, hãy cùng đến với những thông tin thể thao hấp dẫn nhất hôm nay. Lamine Yamal chịu hơn nửa số công kích phân biệt chủng tộc tại Tây Ban Nha. Tuyển Anh lao đao vì loạt trụ cột chấn thương. FIFA tính đổi luật xếp hạt giống World Cup 2026. Liverpool mất trắng bàn thắng gây tranh cãi trước Man City. 7 cầu thủ nhập tịch Malaysia đòi kiện liên đoàn FAM. Chúng ta đang chứng kiến một câu chuyện gây chấn động làng túc cầu châu Âu khi tài năng trẻ Lamine Yamal đang phải đối mặt với làn sóng công kích phân biệt chủng tộc dữ dội chưa từng có. Theo báo cáo mới nhất từ Đài quan sát phân biệt chủng tộc Tây Ban Nha, có tới 60% lời lẽ phân biệt chủng tộc trên mạng xã hội nhắm trực tiếp vào Yamal của Barcelona. Một con số kinh hoàng, gấp đôi so với Vinicius Junior, người vốn đã từng là tâm điểm của những vụ việc tương tự tại La Liga. Đỉnh điểm của làn sóng công kích diễn ra quanh lễ trao giải quả bóng vàng ở Paris, nơi Yamal bị xúc phạm nặng nề bằng những lời lẽ cay độc, thậm chí bị gọi thẳng là người nhập cư bất hợp pháp. Một lời xúc phạm không chỉ nhắm vào cá nhân mà còn đụng chạm đến nguồn gốc, dân tộc và màu da, điều không bao giờ nên tồn tại trong thể thao hiện đại. Điều đáng nói, Yamal sinh ra và lớn lên tại chính Tây Ban Nha, mang quốc tịch Tây Ban Nha, nhưng anh vẫn liên tục trở thành mục tiêu tấn công chỉ vì gốc gác Maroc và châu Phi của mình. Những lời lẽ cay độc đó không chỉ đến từ mạng xã hội mà còn đến từ những người được gọi là người hâm mộ. Không dừng lại ở đó, truyền thông Tây Ban Nha thời gian qua liên tục soi mói đời tư của Yamal, từ mối quan hệ với cô bạn gái hơn tuổi, Nicky Nicole, cho tới phát ngôn gây tranh cãi về Real Madrid. Và mới đây nhất, anh tiếp tục bị đồn chấn thương vùng háng chưa hồi phục, khiến người hâm mộ vô cùng lo lắng. Một chàng trai chỉ mới 18 tuổi, đang đứng trên đỉnh cao danh vọng, nhưng lại phải gánh trên vai áp lực nặng nề từ mạng xã hội và dư luận. Có thể nói, với Lamine Yamal, mỗi bước đi giờ đây không chỉ là thử thách trên sân cỏ, mà còn là cuộc chiến tinh thần khốc liệt chống lại những định kiến và sự thù ghét vô hình. Thưa quý vị, đây không chỉ là câu chuyện của riêng Yamal, mà còn là hồi chuông cảnh tỉnh cho cả nền bóng đá châu Âu, nơi sự tài năng và màu da lẽ ra phải được tôn vinh như nhau. Bóng đá Anh đang phải đón nhận tin dữ ngay trước thềm World Cup 2026, khi huấn luyện viên Thomas Tuchel đối mặt với cơn khủng hoảng chấn thương nghiêm trọng trong đội hình tam sư. Theo thông tin mới nhất, 3 trụ cột quan trọng của tuyển Anh gồm Anthony Gordon, Nick Pope của Newcastle và Mark Guehi của Crystal Palace đều có nguy cơ rút khỏi đợt tập trung sắp tới vì chấn thương. Một tin không thể tệ hơn với Tuchel khi ông đang muốn duy trì đội hình mạnh nhất cho 2 trận cuối vòng loại World Cup khu vực châu Âu. Cuối tuần qua tại Premier League, Anthony Gordon đã vắng mặt hoàn toàn trong thất bại 1-3 của Newcastle. Nick Pope ra sân ngay từ đầu, nhưng phải rời sân ở phút 77 vì chấn động và đau hông, buộc nhường chỗ cho thủ môn dự bị. Trong khi đó, Mark Guehi lại gặp chấn thương bàn chân nghiêm trọng, phải chống nạng và chưa thể đi lại bình thường. Trước tình hình này, Tuchel buộc phải tính đến phương án thay thế khẩn cấp. Nguồn tin nội bộ tiết lộ, ông có thể triệu tập bổ sung các cái tên như là Danny Welbeck, James Trafford và Ben White để lấp đầy khoảng trống trong đội hình. Dù vậy, chiến lược gia người Đức vẫn tỏ ra lạc quan. Phát biểu trước báo giới, Thomas Tuchel khẳng định: "Giấc mơ dự World Cup cùng tuyển Anh đã thành hiện thực. Và chúng tôi sẽ làm nên chuyện tại Mỹ năm sau." Một tuyên bố đầy tự tin, nhưng rõ ràng, cơn bão chấn thương này đang khiến tam sư thực sự lao đao và người hâm mộ chỉ biết hy vọng các trụ cột sớm trở lại để đội tuyển giữ vững phong độ trước thềm World Cup 2026. Theo tiết lộ cực kỳ đáng chú ý từ Gazzetta dello Sport, FIFA đang xem xét một thay đổi lớn trong quy tắc chia nhóm hạt giống cho World Cup 2026. Thay vì mặc định xếp các đội phải đá play-off vào nhóm yếu nhất như trước đây, FIFA muốn sử dụng bảng xếp hạng FIFA làm tiêu chuẩn duy nhất để phân chia hạt giống. Nghĩa là, đội nào có thứ hạng cao dù phải đá play-off vẫn sẽ được xếp ở nhóm mạnh, phản ánh chính xác thực lực và phong độ của họ. Điều này đặc biệt có lợi cho những ông lớn như là Italy hay Bồ Đào Nha, những đội từng phải tranh vé vớt nhưng vẫn sở hữu đẳng cấp hàng đầu thế giới. Với thay đổi này, khả năng họ rơi vào bảng tử thần cùng các thế lực như Anh hay Pháp sẽ giảm đáng kể. World Cup 2026 kỳ World Cup đầu tiên trong lịch sử có 48 đội tham dự. Được tổ chức tại Mỹ, Canada và Mexico hứa hẹn sẽ là giải đấu công bằng, kịch tính và hấp dẫn nhất từ trước đến nay. Một thay đổi tưởng nhỏ nhưng đủ sức làm xoay chuyển cán cân giữa các nền bóng đá, mở ra một kỷ nguyên mới cho World Cup, nơi mọi đội bóng đều có cơ hội tỏa sáng công bằng hơn bao giờ hết.
Trận đại chiến nghẹt thở trên sân Etihad đã để lại một trong những khoảnh khắc gây tranh cãi nhất mùa giải Premier League. Phút thứ 37, từ quả phạt góc của Mohamed Salah, trung vệ Virgil van Dijk bật cao đánh đầu tung lưới Gianluigi Donnarumma, tưởng chừng như Liverpool đã gỡ hòa 1-1. Nhưng rồi, bầu không khí vỡ òa đấy chỉ kéo dài vài giây. Và lập tức vào cuộc, và sau khi xem lại tình huống, bàn thắng bị hủy bỏ. Lý do, Andy Robertson đã rơi vào thế việt vị, đồng thời cản trở tầm nhìn của thủ môn, khiến tổ trọng tài xác nhận bàn thắng không hợp lệ. Tổ VAR và trọng tài chính khẳng định quyết định là đúng luật. Nhưng phía Liverpool hoàn toàn không chấp nhận. Huấn luyện viên Jurgen Klopp nổi giận bên đường biên, phản ứng dữ dội với tổ trọng tài. Van Dijk thì vỗ tay mỉa mai, thể hiện sự bất bình công khai. Trên khán đài, cổ động viên Liverpool đồng loạt huýt sáo phản đối, tạo nên bầu không khí cực kỳ căng thẳng tại Etihad. Một bàn thắng bị tước nhưng dư âm và tranh cãi chắc chắn sẽ còn nóng bỏng suốt cả tuần sau trận đại chiến này. Một cơn địa chấn thực sự đang rung chuyển bóng đá Đông Nam Á. Theo nguồn tin mới nhất, 7 cầu thủ nhập tịch Malaysia đang chuẩn bị khởi kiện Liên đoàn bóng đá Malaysia yêu cầu bồi thường thiệt hại vì những sai sót hành chính nghiêm trọng. Theo các cầu thủ, Pham đã sai quy trình đăng ký khiến họ bị FIFA cấm thi đấu 12 tháng, ảnh hưởng trực tiếp đến sự nghiệp và thu nhập. Danh sách những người đứng đơn gồm toàn những cái tên nổi bật trong đội hình nhập tịch Malaysia: Fayundo Gassin, Rodrigo Hongado, Emmanuel Machuca, Jack Waido, John Irogi, Hector Havel và Gabriel Arocha. Các cầu thủ cho rằng chính sai sót từ Pham đã khiến họ trở thành nạn nhân của những quy định quốc tế nghiêm ngặt, và lần này họ muốn đòi lại công bằng. Nếu vụ kiện thành công, không chỉ Pham có thể đối mặt án phạt tài chính nặng nề, mà các cầu thủ còn được bồi thường, thậm chí được giảm án hoặc minh oan trước Tòa án trọng tài thể thao quốc tế. Đây không chỉ là một vụ kiện mà có thể trở thành bước ngoặt lớn của bóng đá Malaysia và là hồi chuông cảnh tỉnh cho toàn bộ khu vực về tính minh bạch và chuyên nghiệp trong quản lý cầu thủ nhập tịch.